Israel phá hủy tháp cao nhất Gaza, chấn động thế giới trong cuộc chiến chống Hamas. Hành động này không chỉ đơn thuần là một quyết định quân sự mà còn là một biểu tượng của cuộc xung đột dai dẳng giữa Israel và Hamas. Tòa tháp Mecca cao 16 tầng đã trở thành mục tiêu bởi IDF khẳng định rằng cơ sở hạ tầng quân sự của Hamas hiện diện bên trong. Hình ảnh một tòa nhà đồ sộ bị san bằng đã khắc sâu vào tâm trí nhân loại, phản ánh sự tàn khốc của chiến tranh và những hệ lụy mà người dân vô tội phải gánh chịu. Trong bối cảnh xung đột hiện tại, sự phá hủy này không chỉ tạo ra một cú sốc mà còn mở ra những câu hỏi về chiến lược, đạo đức và nhân quyền. Liệu rằng việc tiêu diệt một cấu trúc vật chất có thể mang lại an ninh lâu dài hay chỉ làm gia tăng thêm căng thẳng và thù hận? Trước mắt, hình ảnh đổ nát của tháp Mecca sẽ nhắc nhở chúng ta về sự phức tạp của hòa bình và chiến tranh, cùng những nỗi đau mà con người phải chịu đựng trong hành trình tìm kiếm tự do và an toàn.